Khi ly hôn, chồng cũ muốn giành quyền nuôi con trai, hay là hỏi ý kiến của con xem sao? Con trai cầm điện thoại, bình tĩnh liếc nhìn tôi. Mẹ thật sự quyết định ly hôn à? Tôi gật đầu. Vậy được, cậu cúi đầu tiếp tục chơi game. Con nghĩ mẹ nên chia nhiều tài sản hơn cho bố. Nếu không con sợ bố không đủ khả năng nuôi con. Bị cha kéo vào trong thư phòng. Không yên tâm, tôi định đi theo. Cửa đóng sầm trước mặt tôi. Bên trong vang lên giọng nói bực tức của Cố Đào. Cố Diên, ta hỏi con lần nữa, con thật sự muốn theo mẹ? Đừng trách ta không nhắc nhở con, mẹ con chỉ là một người nội trợ. Con nghĩ rằng bà ấy có thể chăm sóc tốt cho con sao? Theo ai cũng chẳng quan trọng. Chủ yếu là bây giờ dì Như Yên đang mang thai em trai. Con theo bố thì hơn, sợ ảnh hưởng đến tâm trạng của ông ấy. Việc làm xấu hổ bị chính con trai nhắc đến. Dù Cố Đào có mặt dày đến đâu, cũng cảm thấy khó xử. Tiếng nói bên trong nhỏ dần, tôi không nghe rõ họ nói gì sau đó. Chỉ cảm thấy trên mặt có cảm giác ngứa ngáy, ẩm ướt. Đưa tay lau đi, nhưng nước mắt càng lau càng nhiều. Tôi mờ mịt ngồi xuống ghế sofa trong phòng khách. Không biết đã qua bao lâu, cửa thư phòng được mở ra. Hồ Đào bước đến trước mặt tôi. Tiểu Diễm sẽ theo cô. Xe và nhà đều để lại cho cô. Thêm 500.000 nữa. Nếu cô đồng ý, ngày mai chúng ta đi làm thủ tục. Tôi mờ mịt nhìn anh ta. Nói thật, người đòi ly hôn là tôi. Nhưng ly hôn thế nào? Tôi thực sự không có chút manh mối. Thôi đừng đưa xe nữa. Cố Diên đột nhiên lên tiếng. Tôi tỉnh táo lại một chút. Đầu môi nở một nụ cười chua chát. Quả nhiên cha con liên lòng. Con trai cuối cùng vẫn đứng về phía cha nó. Mẹ lái xe kém quá, thôi đừng lấy xe nữa. Để không thì phí phạm. Lái thì dễ gây tai nạn. Chi bằng bán thẳng đi. Xe của anh chắc cũng phải 700-800.000. Giá cả hợp lý, nhà cộng thêm 1 triệu. Tôi thấy rất hợp lý. Cố Đào nhìn Cố Diên với ánh mắt trầm ngâm. Vậy cứ làm như vậy đi. 9 giờ sáng mai, gặp ở cục dân chính. Tôi và Cố Đào từ thời đại học bắt đầu yêu nhau, tưởng rằng có thể nắm tay đến già. Không ngờ lại đi đến bước đường này. Tiếng gọi của Cố Diên kéo tôi ra khỏi nỗi buồn. Mẹ nấu cơm chưa? Con đi mua đồ ăn đây. Mẹ sắp có 1 triệu rồi đấy. Sao không mời con đi ăn một bữa hoành tráng? Tôi dẫn Cố Diên đến quán thịt nướng dưới lầu. Nghĩ đến những lời trên mạng về việc ly hôn, gây tổn thương tâm lý cho trẻ em, tôi cân nhắc mở lời. Con trai, dù mẹ và bố con sắp ly hôn, nhưng ông ấy vẫn là bố con. Mẹ ghét ông ấy được, nhưng con đừng ghét ông ấy. Con không ghét ông ấy, mẹ cũng đừng ghét ông ấy nữa. Ghét một người rất mệt mỏi. Con trai ngồi đối diện tôi. Trong làn khói nghi ngút, tôi hầu như không nhìn rõ khuôn mặt cậu. Sáng sớm, tôi đang ngồi bên giường ngẩn người. Cố Diên bước vào. Mẹ, đến giờ rồi, đi thôi. Tôi giật mình tỉnh lại. Sao tôi cảm thấy, đối với chuyện ly hôn này, con trai còn sốt ruột hơn cả bố nó. Tôi nghi ngờ nhìn cậu. Sao con chưa đi học? Mẹ, hôm nay là ngày mồng 1 tháng 7, nghỉ hè rồi. Trong hơn 1 tháng qua, tôi sống trong mơ hồ. Xin lỗi con trai, nếu mẹ thật sự áy náy, hãy đưa con đi du lịch đi. Chúng ta ra biển lặn ngắm san hô, ăn hải sản. Được rồi, nhìn nụ cười rạng rỡ của con trai, nhưng đám mây u ám trong lòng tôi dường như tan biến đi một chút. Cửa cục dân chính, Lưu Như Yên cùng Cố Đào đến. Chưa ly hôn mà. Đã vội vàng muốn vào cửa rồi sao? Cố Diên lại chủ động chào Lưu Như Yên. Ồ, dì Như Yên, trời nóng thế này, dì còn đích thân chạy tới đây. Cẩn thận kẻo em trai bị nắng làm tan chảy mất. Lưu Như Yên không hài lòng trừng mắt nhìn con trai. Thân thể con muốn dựa dẫm vào Cố Đào à? Bố, con không có ý khác đâu. Trời nóng 40 độ. Con thực sự lo cho em trai. Cố Đào liếc nhìn Lưu Như Yên. Dì vào xe ngồi đi. Không cần phải theo vào nữa. Hồ sơ ly hôn đã được nộp. Tiếp theo là thời gian bình tĩnh kéo dài 1 tháng. Cửa cục dân chính. Tôi tiễn mọi người về nhé. Tôi vừa định từ chối, thì thấy Cố Diên nhanh chóng lao lên trước xe. Mẹ, lên nhanh. Con sắp chết vì nóng rồi. Tôi đành theo cậu lên xe. Chúng tôi ngồi ở hàng ghế sau. Trước mặt, vị trí quen thuộc đó đang ngồi Lưu Như Yên. Anh yêu, lát nữa chúng ta đi đâu để ăn mừng đây? Không đợi Cố Đào mở lời, con trai đã nhanh miệng nói. Dì Như Yên, đi nhà hàng Tiểu Giang Nam Bắc. Bố con thích nhất món ăn ở đó. Ngày xưa, mỗi khi có chuyện vui, bố đều dẫn con và mẹ đến đó. Nhìn khuôn mặt Lưu Như Yên kéo dài hơn cả mặt lừa. Dù hơi không tử tế, nhưng tôi vẫn cảm thấy hả hê trong lòng. Cố Diên tiếp tục phát huy. Mẹ nói xem chúng ta đi đâu hay là đừng đi biển nữa. Đi Lệ Giang đi. Người ta thường nói Lệ Giang là nơi gặp gỡ biết đâu lại tìm được bố mới cho con. Sắc mặt Cố Đào lập tức trở nên khó coi. Thấy các người định đi du lịch. Tôi không muốn nói chuyện với anh ta. Quay đầu nhìn phong cảnh bên ngoài cửa sổ. Đi giải khuây cũng tốt. Nhưng Lệ Giang không có gì hay. Hay là đi Tam Á đi. Tôi có một người bạn mở khách sạn ở Hải Đường Loan. Được thôi, có thể dùng quan hệ không? Chỉ cần nhìn mức độ giống nhau giữa hai cha con, bạn của bố chắc chắn sẽ nhận ra ngay. Cậu là con trai của tôi, tất nhiên là không vấn đề gì. Hai cha con họ thật sự rất hòa thuận. Lưu Như Yên ngồi ghế phụ lái mặt đen như đáy nồi. Cuối cùng, tôi và Cố Diên vẫn quyết định đi Tam Á. Theo lời con trai, có lợi mà không hưởng thì đúng là đồ ngu. Sau chuyến du lịch này, tôi gần như dã rời, mệt mỏi đến nỗi quên cả nỗi buồn sau vì đã ly hôn với Cố Đào. Tôi không thể tiếp tục làm nội trợ nữa.
tôi quyết định đi tìm việc làm. Bố tuy đồng ý cho tôi 1 triệu, nhưng 1 triệu nếu dùng thật, thực ra không nhiều lắm. Nếu chỉ ngồi ăn mà không làm gì thì chẳng bao lâu nổi cũng sẽ bị ăn sạch. Nếu mẹ đi làm, có lẽ sẽ không có nhiều thời gian chăm sóc con nữa. Mẹ muốn đi làm, tất nhiên là con ủng hộ, nhưng việc tìm việc này cũng giống như tìm đối tượng vậy, phải suy nghĩ kỹ trước khi hành động. Con đã từng tìm đối tượng chưa? Sao lại giống nhau được? Mẹ cứ nói đi, nếu lúc đầu tùy tiện chọn một người, sau đó gặp được người phù hợp hơn, mẹ sẽ từ bỏ hay tiếp tục chịu đựng đây? Tôi nghĩ một chút, cũng đúng là có lý. Hôm nay, tôi đang mua sắm qua đường link bạn thân Ninh Ninh gửi đặt hàng mua đồ. Cố Diên tiến đến nhìn một lúc lâu, đột nhiên hỏi tôi, dì Ninh Ninh làm cái này kiếm tiền cũng tạm ổn. Cũng tạm ổn. Mẹ, con nghĩ mẹ rất phù hợp để làm cái này. Trái tim tôi chợt rung động. Được rồi, mẹ sẽ đi tìm dì Ninh Ninh để hỏi kinh nghiệm. Ninh Ninh những năm trước làm thương mại điện tử rất thành công. Lần này cô ấy chuyển sang một nền tảng mua sắm theo nhỏ mới ra mắt. Dưới sự giúp đỡ của Ninh Ninh, cửa hàng của tôi nhanh chóng được mở. Chớp mắt đã gần 1 tháng, cô đã đột nhiên tìm đến cửa. Phương Phương, anh muốn rút lại đơn đăng ký ly hôn. Tôi ngây người hồi lâu, ly hôn tuy là do tôi đề xuất, nhưng chắc hẳn anh ta đã có ý định này từ lâu. Bụng Lưu Như Yên ngày càng lớn. Chắc chắn đang thúc giục rất gấp. Anh ta đột nhiên làm như vậy, khiến tôi có chút bối rối. Tại sao? Cố Đào ánh mắt có chút né tránh. Anh không nỡ gia đình chúng ta. Tâm trí tôi có chút mơ hồ. Những năm đầu Lục Đào khởi nghiệp, thường xuyên phải đi công tác. Mỗi lần trước khi đi, anh đều ôm tôi. Vợ à, anh không nỡ rời xa các em. Chờ việc bên kia xong, anh sẽ lập tức về nhà. Từ lúc nào, anh bắt đầu không muốn về nhà nữa. Thấy vẻ mặt tôi dao động, Cố Đào nắm lấy tay tôi. Vợ à, chúng ta đừng cãi nhau nữa được không? Em thật sự nhẫn tâm để con trai không có bố sao? Cố Đào, người làm sai là anh. Người không muốn trả giá cũng là anh. Đâu có lý nào trên đời này như vậy. Việc bất thường tất có điều kỳ quặc. Tôi nhờ bạn bè kiểm tra tình hình hiện tại của Cố Đào. Không kiểm tra thì không biết. Kiểm tra xong thì giật mình. Cố Đào điều hành một công ty thương mại. Tuần trước, một lô hàng do Lưu Như Yên phụ trách bị phát hiện làm giả. Nghe nói Cố Đào đã phải dốc hết vốn liếng, mới vừa đủ để vá lại lỗ hổng này. Lần này anh ta đến tìm tôi để tái hợp. Hẳn là muốn bán đi số tiền 1 triệu đó. Nhưng tai họa do nhân tình gây ra, lại muốn đến chỗ vợ cũ để kiếm lợi. Đâu có dễ dàng như vậy. Sau khi thời gian bình tĩnh kết thúc, theo lẽ thường phải đi nộp đơn nhận giấy ly hôn. Nhưng tôi mãi không liên lạc được với Cố Đào. Chắc chắn là anh ta cố tình trì hoãn, không cho quy trình tiếp tục. Tôi đang phiền muộn vô cùng. Đột nhiên nhận được một gói chuyển phát nhanh. Bên trong là một ổ Aciber, lưu trữ toàn bộ bằng chứng ngoại tình của Cố Đào. Tôi chụp ảnh gửi cho Cố Đào. Nếu thỏa thuận ly hôn không thành, tôi vẫn có thể tiến hành thủ tục kiện tụng. Không bao lâu sau, điện thoại Cố Đào gọi tới. Vợ, em thật sự tàn nhẫn như vậy sao? Chúng ta đã có hơn 10 năm tình cảm. Sao có thể nói mất là mất được? Cố Đào, chính anh là người làm mất tình cảm của chúng ta. Cuối cùng Cố Đào vẫn đến nhận giấy ly hôn. Hôm đó, anh ta đến một mình, không dẫn theo Lưu Như Yên. Khi chia tay, anh ta kéo tôi lại. Phương Phương, chúng ta cùng đi ăn một bữa nhé. Tôi vừa định từ chối, thì nghe anh ta nói với giọng gấp gáp. Cho dù đã ly hôn, chúng ta vẫn có thể làm bạn chứ. Cùng nhau ăn một bữa cơm cũng không được sao? Tôi quá hiểu anh ta. Hạ mình như vậy. Không phải vì tình cũ khó quên, chắc chắn là có chuyện muốn nói. Chúng tôi tùy tiện tìm một nhà hàng gần cục dân chính. Sau khi ngồi xuống, anh ta có vẻ muốn nói lại thôi. Tôi không muốn lãng phí thời gian. Tôi liền mở lời trước cho tiện. Cố Đào, anh có gì muốn nói thì cứ nói thẳng ra đi. Số tiền 1 triệu mà trước đây tôi hứa với anh có thể hoãn lại một thời gian không? Anh yên tâm, những gì tôi đã hứa chắc chắn sẽ không thất tín. Chỉ là... Tôi cắt ngang lời anh ta. Tôi đồng ý gia hạn thêm 1 năm để trả. Nhưng theo lãi suất thị trường, tôi sẽ tính thêm 10% lãi. Ngoài ra, tôi muốn được hưởng chế độ của đại lý cấp cao nhất. Lấy hàng từ công ty của anh yên tâm, tôi sẽ thanh toán đúng hẹn. Cố Đào chắc không ngờ tôi sẽ đưa ra điều kiện. Cười khổ sau một hồi im lặng. Em bây giờ khác rồi, em trước kia. Cố Đào, tôi lại cắt ngang lời anh ta. Em biết anh định nói gì. Ngày xưa, trong lòng em chỉ có anh và con. Nhưng chỉ có người trẻ tuổi mới mơ mộng về tình yêu. Còn như tôi, một phụ nữ trung niên bây giờ chỉ xem xét lợi hại và lựa chọn. Với nguồn hàng đảm bảo, tôi nhanh chóng chuyển từ mô hình bán gói sang tự tổ chức nhóm. Tôi đăng ký thành lập một công ty, thuê đội ngũ vận hành, lập kế hoạch và nhân viên chăm sóc khách hàng chuyên nghiệp. Cuộc sống tuy bận rộn, nhưng vô cùng phong phú. Nhưng Cố Đào gần đây lại không được tốt lắm. Mấy hôm trước, người cung cấp hàng giả cho anh ta đã bị bắt. Người đó khai rằng Lưu Như Yên từ đầu đã biết lô hàng này có vấn đề. Nhưng vì nhận 20% tiền hoa hồng, cô ta đã giấu nhẹm chuyện này. Cố Đào biết chuyện liền nổi trận lôi đình, tát Lưu Như Yên một cái trước mặt mọi người. Không ngờ Lưu Như Yên đứng không vững, bụng va vào góc bàn, gây ra tình trạng bong nho non. Không chỉ Lưu Như Yên chịu một trận đau đớn, đứa bé cũng chết lưu trong bụng. Ninh Ninh kể lại chuyện này với tôi, giọng điệu đầy vẻ vui sướng khi thấy người gặp họa. Em nói đúng không?
Loại người xấu xa ấy, trời sẽ trừng phạt, miễn là đừng ảnh hưởng đến việc làm ăn của chúng ta là được. Tôi vốn nghĩ rằng, giữa tôi và Cố Đào, tình cảm đã hết, không liên quan đến nhau thì cũng tốt. Nhưng anh ta lại không nghĩ vậy. Mẹ không phải đang yêu đương đấy chứ? Có người gửi hoa cho mẹ kìa. Tôi nhìn vào tấm thiệp trong bó hoa. Hoa không tàn, trăng không tận, hai trái tim đồng điệu. Đây là những gì Cố Đào đã viết trên thiệp khi lần đầu tiên tặng hoa cho tôi. Hoa trước sân đã tan rồi. Cảnh vật vẫn thế, nhưng người đã khác. Tôi ném cả bó hoa và tấm thiệp vào thùng rác. Mẹ, bố có phải muốn làm hòa với mẹ không? Tôi suy nghĩ một chút. Đúng là nên nói chuyện rõ ràng với anh ta. Con trai, có lẽ con sẽ nghĩ mẹ ích kỷ, nhưng giữa mẹ và bố con, thật sự không thể quay lại quá khứ nữa. Con có thể nghĩ như vậy. Mẹ rất vui. Con phải luôn nhớ rằng, trước hết con là chính mình, sau đó mới là con trai của mẹ. Không có gì quan trọng hơn hạnh phúc của chính mình. Nghe những lời hiểu chuyện của con trai, tôi che miệng, cố gắng kìm nén nước mắt. Nhận được sự ủng hộ của con trai, tôi quyết định tìm cơ hội để nói rõ với Cố Đào. Đây là lần đầu tiên tôi chủ động hẹn Cố Đào sau khi ly hôn. Thấy chúng tôi bước vào, anh ta vội vàng bước tới. Phương, Tiểu Nghiêm, các người đến rồi à? Bố, dạo này trông bố không được khỏe lắm. Tôi và mẹ ra ngoài, người ta đều nói mẹ giống chị gái tôi. Đi cùng bố ra ngoài, có khi người ta lại tưởng bố là ông nội con. Cố Đào cười gượng gạo. Mẹ con thì ngày càng trẻ ra, càng ngày càng tràn đầy năng lượng. Cho nên nói, con người này phải tự kỷ luật. Nếu ngay cả bản thân mình cũng không kiểm soát được, đến lúc hối hận cũng không kịp. Bố có nghĩ như vậy không? Cố Đào lại cười gượng gạo. Chúng ta một nhà, đã lâu rồi không có dịp ngồi cùng nhau như hôm nay. Cố Đào, chúng ta đã... Bỗng nhiên, một bóng người lao tới. Lưu Như Yên gào thét trong cơn điên loạn. Dương Phương, cô còn biết xấu hổ không? Sao lại thích quyến rũ chồng của người khác như vậy? Cố Đào vội vàng tiến lên kéo Lưu Như Yên ra. Lưu Như Yên, cô phát điên cái gì? Tôi và cô đã chấm dứt rồi. Tiền bồi thường đã đưa cho bố mẹ cô rồi. Cô còn muốn gì nữa? Bồi thường tiền thì có ích gì? Con tôi đã mất rồi. Sao gia đình các người vẫn có thể vui vẻ hạnh phúc bên nhau? Thấy họ cãi nhau, tôi vừa định dẫn con trai rời đi, thì thấy trong tay Lưu Như Yên ánh bạc lóe lên. Tôi vô thức chắn trước mặt Cố Diên. Không biết đã ngủ bao lâu, trong cơn mơ màng, tôi nghe thấy tiếng Cố Nghiêm lẩm bẩm bên tai. Không có con trai, mẹ với thân thủ thế này đừng có cố tỏ ra anh hùng. Được rồi, con còn cả đống bài tập phải làm. Lại còn phải đến bệnh viện chăm sóc mẹ. Mẹ nói xem tỉnh dậy rồi sẽ bù đắp cho con thế nào. Ít nhất cũng phải cho con chơi điện thoại 3 ngày. Có lẽ từ chơi điện thoại đã chạm vào dây thần kinh nhạy cảm của tôi. Tôi bật dậy, đặt tay lên hông, quát lớn. Cố Nghiêm, dám chơi thử xem, đồ lá gan to. Cố Nghiêm cười tủm tỉm đứng trước mặt tôi, giống như một chú cáo nhỏ danh mãnh. Đúng lúc đó y tá bước vào. Thôi được rồi, dừng số 24. Sau này đừng giảm cân quá mức nữa nhé. Đường huyết đã thấp đến mức này rồi. Gì cơ? Giảm cân? Tôi tránh ánh mắt của Cố Diên, cảm giác có chút chột dạ. Cậu ấy nhìn tôi với ánh mắt nửa cười nửa không. Nếu không phải vì đường huyết của mẹ thấp, một cái nĩa cồn làm sao có thể khiến mẹ ngất đi được. Tôi cố gắng giữ lại chút tôn nghiêm cuối cùng. Đó là do mẹ bị kích động. Cậu hiểu cái gì chứ? Người quân tử không đứng dưới tường sắp đổ. Sau chuyện này, tôi thật sự không dám dây dưa thêm với Cố Đào nữa. Anh ta và Lưu Như Yên có lẽ còn quấn quýt rất lâu. Nhưng điều đó có liên quan gì đến tôi đâu. Tôi chỉ mong họ sống hạnh phúc đến già, mãi mãi khóa chặt đời nhau. Học kỳ mới bắt đầu, tôi đến dự buổi họp phụ huynh cho Cố Nghiêm. Giáo viên thông báo kết quả xếp hạng học kỳ trước. Thành tích của cậu ấy thuộc dạng trung bình, luôn dao động ở khoảng thứ 300 đến 400. Nhưng lần này khiến tôi thực sự bất ngờ. Cậu ấy đã vọt vào top 200 của khối. Giáo viên chủ nhiệm nói với tôi, cậu bé này tự kiểm soát bản thân tốt, nếu cố gắng thêm một chút, việc đạt điểm đại học không phải là vấn đề lớn. Tôi xúc động cảm ơn liên tục. Khi ra khỏi trường, tôi vẫn còn cảm giác lâng lâng. Cố Nghiêm khinh thường nhìn tôi. Mẹ không thể có chút tiền đồ hơn được à? Lần sau nếu con vào top 100, mẹ có phải sẽ vui đến mức ngất đi không? Nếu có ngất cũng đáng. Mẹ này của con, cả đời này chẳng còn hy vọng gì nữa. Chỉ mong con có một tương lai tươi sáng, hạnh phúc và vui vẻ suốt cuộc đời. Mẹ, cuộc đời mẹ còn dài mà. Con muốn trở thành niềm tự hào của mẹ, nhưng không muốn là niềm tự hào duy nhất của mẹ. Tôi ngước lên nhìn con trai, khuôn mặt thanh tú, dáng người cao ráo. Cậu thiếu niên nhỏ bé đã trưởng thành. Tôi không khỏi cảm thấy nhẹ lòng. Con có suy nghĩ như vậy. Mẹ cũng sẽ bắt đầu cuộc sống tươi đẹp của riêng mình, đắm chìm trong viễn cảnh tương lai. Tôi không hề phát hiện ra ánh mắt con trai thoáng qua một tia khác lạ. Kiếp trước, bố mẹ ly hôn. Để giảm bớt gánh nặng cho mẹ, tôi đã chọn sống cùng bố. Bố có vợ mới và một đứa con trai mới. Tôi như một người thừa thãi, dù không bị ngược đãi, nhưng nhìn họ sống hạnh phúc bên nhau, tôi chỉ như một kẻ đứng ngoài. Nếu con không ngoan, thì cút về tìm mẹ con. Xem nó có nuôi nổi con không. Ta cho con ăn, cho con uống. Sai bảo con làm chút việc thì đã sao. Tôi thường lén về thăm mẹ. Bà ấy làm việc tại một cửa hàng tiện lợi. Lưng thẳng tắp ngày nào giờ đã còng xuống. Ánh mắt trong veo này đã trở nên đục ngầu. Thậm chí có lần, tôi thấy bà gọi một con mèo hoang dưới lầu là Muỗi. Tiểu Ngôn, lâu rồi con không đến, mẹ nhớ con lắm. Sau đó, để lấy chiếc rìu mắc trên cây cho em trai, tôi ngã từ trên cây xuống, va vào sau đầu.
Trong đám tang của tôi, tất cả mọi người đều an ủi bố tôi, Cố lão, hãy tiết chế nỗi đau, con lớn mất rồi, con có con nhỏ mà. Chỉ có mẹ im lặng đứng ở góc phòng. Muốn ôm bà, nhưng tôi chỉ có thể xuyên qua cơ thể bà. Hình dáng bà càng thêm gầy guộc, đến nỗi gió trên sân thượng dễ dàng thổi bay bà đi. Bà nhẹ nhàng nói, con trai, đừng sợ, mẹ sẽ đến với con ngay thôi. Mở mắt ra, tôi đã quay lại nằm bố mẹ ly hôn. Mẹ vẫn đang chìm đắm trong hạnh phúc giả tạo. Cho dù bố đã lạnh nhạt với bà rất nhiều, cho dù những lời bào chữa của ông ta đầy dẫy lỗ hổng, bà vẫn ngây thơ nói với tôi, con trai, đừng làm phiền bố con, ông ấy kiếm tiền một mình vất vả lắm đấy. Được tái sinh một đời, tôi không thể giúp bà giành lại trái tim của bố, nhưng có thể giúp bà giữ lại số tiền của bà. Tôi bắt đầu thu thập bằng chứng ngoại tình của bố. Ngày quyết định quyền nuôi dưỡng lại đến. Bố tự tin đầy mình, nghĩ rằng tôi chắc chắn sẽ chọn ông ta. Chúng ta hãy để mẹ con được chia nhiều tài sản hơn cho ông ta. Không thì tôi sợ ông ta không nuôi nổi. Mẹ con cũng nói rồi, chỉ cần con theo ông ta, bà ấy sẵn sàng ra đi tay trắng. Tôi thở dài, mở đoạn video ngắn mà bố và Lưu Như Yên tự quay. Bố, hai người sắp có con rồi. Đừng tranh giành với mẹ nữa, mẹ chỉ có mỗi mẹ thôi.